Chào các bạn, tôi là mèo Milo Review. Bộ phim lần này được giới thiệu có tên là The Bionic Wife, tên tiếng Việt là Người vợ sinh học. Bộ phim này đã thu hút một lượng lớn khán giả nam bởi nội dung thỏa mãn mọi ảo tưởng của đàn ông về một người vợ lý tưởng. Trong tương lai, chỉ với 30.000 đô la Mỹ, bất kỳ người đàn ông nào cũng có ngay một người vợ trẻ đẹp, tâm hồn to tròn và phục vụ bạn vô điều kiện. Có cô ấy, bạn sẽ có một bảo mẫu chuyên nghiệp nhất và là người hiểu bạn nhất trên thế giới này. Với những ưu điểm ấy, thử hỏi có người đàn ông nào không động lòng. Để tưởng nhớ người vợ đã khuất của mình, Doug đã chi rất nhiều tiền để chế tạo một con robot sinh học có hình dáng tương tự vợ mình. Khi công ty Android, cũng là công ty mà Doug đang làm việc giao robot cho anh, Doug đã bị sốc vì anh tưởng rằng vợ mình đã được hồi sinh. Ngày hôm đó, anh ôm con robot Laura về nhà, nóng lòng muốn nhấn nút khởi động. Laura mở mắt ra, toàn thân vẫn chưa quen lắm, trực tiếp ngã đè lên người Doug. Sự tiếp xúc cơ thể ngắn ngủi khiến tim Doug đập nhanh hơn. Laura cảm nhận được nhịp tim của đối phương, cảm giác quen thuộc đã lâu không gặp. Sau khi hiểu được các chức năng cơ bản, Doug nóng lòng muốn khởi động chế độ ban đêm và tối đa hóa cấu hình là chiếc giường anh đã được nếm lại thời mặn nồng của mình. Chắc chắn Laura sẽ không làm anh thất vọng nên hãy bỏ qua ở đây. Tất cả đều ổn áp và khi xong việc, Laura một mình trở về khoang sạc. Nhưng không hiểu vì sao, cô luôn có cảm giác như có thứ gì đó đang theo dõi cô. Sáng hôm sau, Laura chuyển sang chế độ bếp núc và chuẩn bị bữa sáng thịnh soạn mà Doug cần. Doug cảm thấy số tiền chi ra để có cô là thật xứng đáng. Sau khi Doug đi làm, robot Laura ở nhà một mình, bắt đầu tập tành trang điểm và phong cách ăn mặc như một người phụ nữ bình thường. Cùng lúc đó, tại công ty Android, Doug gặp vấn đề trong công việc. Vì để có người vợ hoàn mỹ là xa xỉ nên nhiều người đàn ông đã chọn cách cầm nhầm vợ của người khác. Nhiệm vụ của Doug là giúp khách hàng tìm thấy những cô vợ bị mất của họ. Khi nhiệm vụ diễn ra suôn sẻ, anh không hề biết rằng người vợ robot của mình cũng đang bị một người lạ theo dõi. Để đáp ứng sở thích của khách hàng, công ty cho robot nhớ lại quá khứ để hòa nhập tốt hơn vào cuộc sống gia đình. Laura cũng bắt đầu hòa vào ký ức của vợ cũ Doug, nhưng không hiểu vì sao sau khi đi vào ký ức của vợ Doug, cô không thấy anh ta mà thay vào đó là một người đàn ông xa lạ và người ấy đã đưa cho Laura một tấm danh thiếp có logo là một con chim đỏ. Nhưng Laura lại không nhớ nổi nó có ý nghĩa là gì. Khi tỉnh dậy, cô lầm tưởng đó là họa tiết mà Doug yêu thích nên bắt đầu học đan len với họa tiết hình con chim đỏ. Khi Doug quay lại, cô đã vui vẻ đưa sản phẩm của mình cho anh xem. Nhìn thấy con chim nhỏ, sắc mặt Doug hơi thay đổi, nhưng anh vẫn cảm ơn Laura và dặn cô sau này không cần phải vất vả như vậy. Sau khi Laura rời đi, Doug nhanh chóng bước ra khỏi nhà và ném cái áo len vào thùng rác. Để tưởng nhớ vợ, một người đàn ông đã mua một robot sinh học về làm vợ. Khi cần thiết, anh ta sẽ khám phá những chương trình chưa được phát triển để cải thiện tốt hơn hoạt động của cơ thể robot. Để hết lòng phục vụ chồng, Laura một lần nữa đi vào ký ức của người vợ quá cố. Khi tiến sâu hơn vào trí nhớ của Laura, robot Laura gặp điều kỳ lạ là Doug không xuất hiện trong tâm trí Laura, thay vào đó chỉ có một người đàn ông đeo mặt nạ thường xuyên gặp gỡ và trò chuyện cùng cô. Ngay khi cô muốn tìm hiểu sâu hơn, Doug đã đánh thức cô. Hóa ra bên ngoài đã muộn, đến giờ đi ngủ cùng nhau. Doug đã làm việc chăm chỉ cả ngày chỉ để có được một giấc ngủ ngon. Ngày hôm sau, tình trạng của công ty trở nên rối loạn. Do mỗi robot sinh học đều có hệ thống não và có thể tự phát triển tư duy độc lập, nên có một robot là nhân viên của công ty đã bắt đầu thức tỉnh. Cô ấy nói với Doug là không muốn bị khống chế như hiện tại. Cô ấy muốn được sống hoặc chết như người bình thường. Cô căm ghét việc bị nuôi nhốt như là một con thú cưng. Một linh cảm xấu dần dần nảy sinh trong Doug. Khi Laura tiếp tục thu nhận ký ức từ người vợ quá cố của Doug, cô có thể nhìn thấy người đàn ông đeo mặt nạ mọi lúc. Người đàn ông này dường như đã biết cô từ lâu. Khi Laura tỉnh dậy, cô đã kể lại tất cả những điều này cho Doug. Nhưng Doug bác bỏ những gì cô nhìn thấy và nói rằng có lẽ là do lỗi hệ thống. Anh ta cho rằng nên gọi người phụ trách công ty đến để sửa chương trình. Khi đồng nghiệp của Doug đến, Laura bắt đầu truy cập lại trí nhớ của Laura. Quả nhiên người đàn ông đeo mặt nạ lần trước lại xuất hiện. Lần này anh ta trực tiếp tháo mặt nạ xuống. Anh ta tự giới thiệu là David, người yêu thực sự của Laura, và cho cô ấy một danh thiếp để cô tự tìm đến. Sau khi robot Laura tỉnh lại, kể lại cho Doug nghe, nhưng anh ta đã vô cùng tức giận. Rõ ràng anh ta biết David là ai. Tuy nhiên, anh ta vẫn theo địa chỉ ghi trên danh thiếp và lao tới cùng với rất nhiều nhân viên bảo vệ của công ty. Nhưng ở đó trống rỗng, không có gì cả. Doug biết là bị lừa. Anh ta chạy ngay về nhà. Khi thấy Laura bình yên vô sự, anh ta mới hoàn toàn yên tâm. Doug bảo Laura đừng tin ai ngoài anh ta.
sau đó gọi cho đồng nghiệp của anh ta đến để loại bỏ người đeo mặt nạ ra khỏi trí nhớ của Laura. Tuy nhiên, để làm được điều đó không phải là điều dễ dàng. Người đồng nghiệp nhiều lần yêu cầu Doug suy nghĩ kỹ, nhưng Doug đã quyết tâm, thật ra là không còn lựa chọn nào khác. Vì vậy nhân viên cho cả Doug và robot cùng tiến vào trí nhớ của Laura. Anh ta đi theo vợ mình cùng tiến vào thế giới trong mộng. Quả nhiên người đeo mặt nạ xuất hiện. Doug nhìn thấy đối phương liền tức giận. Hai người liền chơi trò boxing qua nhiều không gian khác nhau. Doug yêu cầu đối phương nhanh chóng rời đi với lý do lo lắng cho sự an toàn của Laura. Laura lúc này luôn cảm thấy giữa hai người họ thực sự có một mối liên hệ gì đó. Nhìn thấy người đeo mặt nạ sắp bị đánh chết, Laura lần đầu bất tuân lệnh khi ngăn cản Doug tiêu diệt đối thủ. Sau khi tỉnh dậy, Doug bồn chồn và quyết định gửi Laura về công ty để cải tạo. Lúc này, Laura có vẻ đã thức tỉnh nên cô không cam lòng. Nhưng cô ấy không thể chống lại chủ nhân của mình. Hôm sau, Laura đã được đưa trở lại công ty. Vừa bước vào, cô đã thấy có rất nhiều robot Android đang ngồi chờ để được định dạng lại. Laura có chút tò mò. Cô tiến lại và thử giao tiếp với các robot đó. Họ đã tám chuyện với nhau. Từ đó Laura biết được có một lỗ hổng của hệ thống và từ đó có thể khôi phục được trí nhớ gốc. Nhờ vậy cô có thể tìm hiểu được sự thật trong quá khứ. Sau khi Laura nắm vững phương pháp, cô giả vờ được định dạng lại và được đưa về nhà. Doug lại khởi động cô. Lần này sự dịu dàng và kiên nhẫn của anh không còn như lần trước. Đúng lúc này, người nhân viên xuất hiện. Anh ta muốn nói chuyện với Doug. Thì ra sau lần sự cố trước anh ta đã nghi ngờ và âm thầm điều tra mọi việc về Doug. Hóa ra Doug đã giết bạn trai thực sự của Laura, đó là David, người đàn ông đeo mặt nạ. Anh ta cố gắng thuyết phục Doug tự thú. Khi biết sự thật bại lộ, Doug đã cho anh nhân viên ăn kẹo đồng và Laura đã nhìn thấy tất cả. Từ đó ký ức về quá khứ chợt ùa về. Hóa ra là cô hoàn toàn không phải là vợ của Doug. Lúc đó cô chỉ vô tình gõ cửa nhầm nhà và đã gặp Doug. Doug, một FA chính hiệu suốt 40 năm, đã yêu Laura ngay từ cái nhìn đầu tiên và quyết định theo đuổi cô. Nhưng anh ta phát hiện ra rằng đối phương đã có bạn trai là David. Mối quan hệ giữa cô và David đang rất tốt đẹp. Vì ghen tuông anh ta đã bắt cóc họ. Sau đó trói Laura và bạn trai của cô vào xe. Cả hai đều nghĩ rằng Doug sẽ không giết người. Nhưng họ không ngờ rằng Doug là một tên điên. Hắn ta đã bắn David ngay trước mặt Laura. Sau đó, hắn đưa cô về nhà. Hắn thổ lộ với cô về tình yêu mà hắn dành cho cô, nhưng cô chỉ thấy ghê tởm. Điên cuồng trước thái độ của cô, hắn đã giết cô bằng một cái gối. Sau khi cô chết, hắn cầu hôn cô bằng chiếc nhẫn kim cương to bự. Quay lại hiện tại, Laura đã nói hết tất cả âm mưu của Doug. Thì ra hắn đã rút trí nhớ của cô, loại bỏ những phần liên quan về David và đặt làm một robot giống hệt cô. Sau đó nạp trí nhớ của Laura vào robot. Sau tất cả, Laura đã giết Doug bằng chính cái cách mà hắn ta đã giết cô. Tỉnh lại từ một căn cứ bí mật, Laura xuất hiện như một nữ thần với tuyên bố chống lại sự vô nhân tính của công ty Android. Cô kêu gọi các robot khác cùng cô tìm đến sự tự do cho chính họ. Dù họ là robot nhưng họ lại có cảm xúc, có sự khao khát độc lập và tự chủ như một con người. Kết lại, bộ phim nói lên vấn đề xã hội ngày nay khi ngoài kia đang có quá nhiều người đang sống trong sự ảo tưởng về một hình mẫu hoàn hảo, để rồi khi vô tình bắt gặp đâu đó cái hoàn hảo mà họ đã tưởng tượng, họ lại đánh mất lý trí và vô tình để mặt tối của phần người chiếm hữu. Nhưng họ không hiểu rằng quả táo sẽ rớt trúng đầu và vỡ ra khi nó chín. Một mối quan hệ bắt đầu là sự dối trá thì cái kết chỉ là những bi kịch mà thôi.